Nếu ví Việt Nam như một cơ thể dài và hẹp thì tuyến đường sắt Bắc Nam chính là cột sống chạy dọc từ đầu cho đến chân. Tuyến này dài hơn 1.700 km, nối Hà Nội với thành phố Hồ Chí Minh, hoàn thành toàn tuyến vào năm 1936, tức là đến nay đã gần một thế kỷ. Điều đáng nói là phần lớn tuyến này vẫn là đường đơn, khổ dây 1.000 mm, loại khổ hẹp hơn tiêu chuẩn quốc tế là 1.435 mm. Nghe tới đây nhiều người sẽ nghĩ hạ tầng kiểu đó thì làm sao mà chạy nổi thời hiện đại. Nhưng thực tế lại ngược lại. Mỗi ngày, đặc biệt vào cao điểm Tết, tuyến này vẫn tổ chức được khoảng 20 đôi tàu, tức gần 40 chuyến chạy suốt ngày đêm. Và đó là trên một tuyến đường mà tàu hai chiều sẽ phải chia sẻ cùng một dây. Nghĩa là nếu một đoàn chậm giờ, hiệu ứng dây chuyền có thể sẽ lan rất xa. Vậy nó vẫn vận hành đều, không hào nhoáng, không siêu tốc nhưng ổn định. Và chính cái sự ổn định đó mới là điều đáng nói. Tại sao đường sắt Việt Nam gần 100 năm vẫn chạy ngon? Thì trước hết hãy nói về lịch sử của nó đã. Tuyến đường sắt này thì do người Pháp xây dựng. Khi người Pháp đặt ắt cai trị lên Đông Dương cuối thế kỷ 19, họ hiểu rõ một điều, muốn khai thác thuộc địa hiệu quả thì phải có hạ tầng giao thông. Và trong thời đại đó, đường sắt là công nghệ tối tân nhất. Không phải ngẫu nhiên mà ngay sau khi chiếm xong Bắc Kỳ và Trung Kỳ, chính quyền Đông Dương đã lập kế hoạch xây dựng một mạng lưới đường sắt xuyên xứ. Mục tiêu không phải để người Việt đi lại thuận tiện, mục tiêu chính là vận chuyển quân đội, tài nguyên và hàng hóa từ nội địa ra cảng biển. Năm 1881, những đoạn đường sắt đầu tiên ở Nam Kỳ bắt đầu hình thành. Tuyến Sài Gòn - Mỹ Tho dài khoảng 70 km, được xem là tuyến đường sắt đầu tiên của Việt Nam. Từ đó một mạng lưới dần dần mở rộng khắp Đông Dương. Một trong những câu hỏi lớn là vì sao đường sắt Việt Nam lại dùng khổ dây 1.000 mm thay vì khổ tiêu chuẩn 1.435 mm như châu Âu? Câu trả lời nằm ở tiền bạc và địa hình. Khổ dây hẹp hơn thì rẻ hơn, cầu sẽ nhỏ hơn, hầm nhỏ hơn, nền móng nhẹ hơn. Trong bối cảnh Đông Dương là thuộc địa, Pháp không có ý định đầu tư quá tốn kém. Pháp chỉ cần một hệ thống đủ dùng để vận chuyển lúa gạo, than đá, cao su, chứ không cần một tuyến sang trọng. Địa hình Việt Nam lại phức tạp, miền Trung nhiều đèo dốc, miền Bắc nhiều núi đá vôi, sông suối chằng chịt, khổ dây hẹp dễ uốn cong hơn, phù hợp với địa hình khó. Quyết định đó giúp tiết kiệm chi phí trước mắt nhưng cũng để lại hệ quả lâu dài. Đến tận hôm nay, Việt Nam vẫn mang di sản của khổ dây hẹp ấy. Việc xây dựng đường sắt ở Việt Nam cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 là một chiến dịch khổng lồ. Tuyến xuyên Việt hay còn gọi là tuyến Bắc Nam được khởi công từng đoạn từ cuối thế kỷ 19 và hoàn thành toàn tuyến vào năm 1936. Hãy tưởng tượng bối cảnh khi đó, không có máy đào hiện đại, không có cần cẩu siêu tải trọng, chủ yếu là lao động thủ công, cuốc xẻng và thuốc nổ. Hàng vạn nhân công bản địa được huy động, điều kiện làm việc khắc nghiệt, khí hậu nóng ẩm, sốt rét hoành hành. Đèo Hải Vân là một trong những thử thách lớn nhất. Nhiều công trình khi ấy được coi là kỳ tích kỹ thuật của Đông Dương. Nhưng đằng sau những cây cầu thép và hầm núi là mồ hôi và sinh mạng của người lao động bản xứ. Đường sắt không chỉ để chở gạo hay than, nó là công cụ để người Pháp kiểm soát Việt Nam. Khi có đường ray, quân đội Pháp có thể điều động lực lượng nhanh hơn nhiều so với đi bộ hay thuyền. Những cuộc nổi dậy ở Bắc Kỳ và Trung Kỳ đều bị trấn áp một phần nhờ khả năng cơ động này. Về kinh tế, đường sắt nối mỏ than Hòn Gai, Cẩm Phả với cảng biển, nối cao nguyên trồng cà phê, cao su với Sài Gòn. Nó biến Đông Dương thành một cỗ máy khai thác tài nguyên hiệu quả hơn. Nói cách khác, đường sắt là xương sống của hệ thống thuộc địa. Người Pháp không xây riêng từng tuyến lẻ. Họ hình dung một mạng lưới Đông Dương kết nối Việt Nam với Lào, Campuchia và cả Vân Nam, Trung Quốc. Tuyến Hà Nội - Lào Cai được xây để nối với Côn Minh. Đây là tuyến có ý nghĩa chiến lược vì mở đường sang thị trường Tây Nam Trung Quốc. Tuyến Sài Gòn - Phnom Penh từng được lên kế hoạch. Toàn bộ hệ thống được thiết kế như một mạng lưới khai thác khu vực, chứ không đơn thuần là phục vụ nội địa. Năm 1936, khi tuyến xuyên Việt chính thức thông suốt từ Hà Nội đến Sài Gòn, đó là một sự kiện lớn. Tàu hỏa khi ấy là biểu tượng của hiện đại. Hành trình xuyên Việt mất khoảng 40 tiếng, nhanh hơn rất nhiều so với đi đường biển hay đường bộ thời đó. Nó tạo một sự kết nối Bắc Trung Nam theo cách chưa từng có trước đây. Dù mục đích ban đầu là phục vụ thuộc địa, nhưng vô tình, tuyến đường ấy cũng góp phần gắn kết không gian Việt Nam thành một chỉnh thể giao thông thống nhất. Sau năm 1954, và đặc biệt là sau 1975, Việt Nam tiếp quản toàn bộ hệ thống này. Chiến tranh khiến nhiều đoạn bị phá hủy, cầu bị đánh bom, ray bị tháo dỡ. Nhưng sau hòa bình, tuyến Bắc Nam được khôi phục lại. Điều đáng chú ý, cấu trúc cơ bản của hệ thống do người Pháp xây dựng vẫn được giữ nguyên. Khổ dây là 1.000 mm, đường đơn, nhiều cầu thép cổ. Nói cách khác, phần xương sống của đường sắt Việt Nam hôm nay vẫn mang dấu ấn kỹ thuật từ hơn 100 năm trước. Nhưng tại sao có những đoạn hơn 100 năm, có những đoạn gần 100 năm mà nó vẫn chạy ngon? Thì có một vài lý do như sau. Đầu tiên là đường đơn. Hãy tưởng tượng một con đường chỉ có một làn nhưng xe chạy hai chiều. Muốn vượt nhau thì phải tránh vào một điểm nào đó. Đường sắt Bắc Nam chính là như vậy.
Tàu Bắc đi và tàu Nam về phải tính toán gặp nhau ở ga nào, lúc mấy giờ và dừng bao lâu. Điều này bắt buộc hệ thống phải điều độ cực kỳ chính xác. Biểu đồ chạy tàu không phải là một bảng giờ đơn giản, mà là một ma trận tính toán theo thời gian chuẩn đến từng phút. Mỗi khu đoạn được chia nhỏ, mỗi ga tránh được sắp xếp như những điểm để tránh nhau có chủ đích. Chính vì là đường đơn nên ngành đường sắt Việt Nam hình thành một văn hóa vận hành rất kỷ luật, không thể tùy hứng, không thể trễ thoải mái. Nếu một tàu chậm 15 phút, hàng loạt tàu phía sau sẽ bị dồn. Ở nhiều nước phát triển, tuyến chính thường là đường đôi hoặc nhiều làn ray, đường đơn chỉ dùng cho tuyến nhánh. Việt Nam thì ngược lại, trục xương sống vẫn là đường đơn. Điều này vô tình tạo ra một trường đào tạo thực chiến cho đội ngũ vận hành suốt nhiều thập kỷ. Nói cách khác, chính cái khó đã ló cái khôn. Yếu tố tiếp theo để nó bền chính là tốc độ. Tàu Bắc Nam hiện nay chạy trung bình khoảng 50 đến 60 km/h, toàn tuyến mất khoảng 30 cho đến 32 giờ. Nếu so với tàu cao tốc 300 km/h của Nhật hay Trung Quốc thì đúng là quá chậm, nhưng chậm không đồng nghĩa với tệ. Tốc độ vừa phải giúp giảm áp lực lên ray, cầu, hầm vốn đã có tuổi đời lớn và chi phí bảo trì kiểm soát cũng thấp hơn. Nó giống như một chiếc xe máy 100 phân phối chạy đều đều 50 km/h, không nhanh mà lại bền. Nếu cố ép một hạ tầng trăm tuổi chạy tốc độ cao hơn thường xuyên, nguy cơ tai nạn và hỏng hóc sẽ tăng vọt. Vì vậy, tốc độ hiện tại là một lựa chọn cân bằng giữa an toàn và khai thác. Và thực tế cho thấy, tỷ lệ tai nạn đường sắt thấp hơn rất nhiều so với đường bộ. Trong khi mỗi năm giao thông đường bộ có hàng nghìn vụ tai nạn nghiêm trọng, thì đường sắt, dù giao cắt dân sinh dày đặc, vẫn duy trì mức độ an toàn tương đối cao. Tất nhiên, chúng ta thì rất là đơn giản thôi, rất là nhỏ bé thôi so với những nước khác. So với Nhật chẳng hạn, họ bắt đầu tàu cao tốc từ năm 1964, tốc độ hơn 200 cây số một giờ rồi hơn 300 cây số một giờ, sai số giờ tàu tính bằng chục giây. Nhưng phải hiểu rằng hệ thống của họ được xây mới hoàn toàn, tách biệt với đường ray cũ. Việt Nam thì chưa có sự xa xỉ đó, ta vẫn vận hành trên một hệ thống cả thế kỷ. Nhưng nếu so với khả năng duy trì vận hành trong điều kiện khó, thì Việt Nam cũng là một câu chuyện đáng nói. So với Trung Quốc với một mạng lưới dài hơn 40.000 km lớn nhất thế giới, thì họ đã xây thần tốc trong hơn một thập kỷ, đầu tư hàng nghìn tỷ đô la Mỹ. Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh nếu có tàu cao tốc thì thời gian chỉ còn vài giờ. Nhưng để làm được điều đó cần một tuyến hoàn toàn mới, và Việt Nam hiện chưa có điều kiện tài chính để mà xây ngay lập tức trong năm nay hoặc sang năm. Đó vẫn là một dự án của tương lai. Hay so với Mỹ, Mỹ có mạng lưới hơn 220.000 km, nhưng phần lớn dành cho tàu hàng hóa và không phải là tàu cao tốc như Trung Quốc. Nghĩa là không phải nước giàu nào cũng ưu tiên tàu khách. Ở Mỹ, máy bay và ô tô mới là vua, đường sắt chở khách hàng dài không phải là ưu tiên. Điểm yếu rõ nhất của đường sắt Việt Nam chính là đường đơn và khổ ray hẹp. Nhưng nó cũng là một phần khiến cho đường sắt Việt Nam vẫn chạy ổn, chạy tốt, chạy ngon trong thế kỷ qua. Khổ 1000mm khiến tốc độ tối đa khó vượt cao. Đường đơn khiến năng lực thông qua bị giới hạn. Nếu nâng lên thì rất khó và bắt buộc phải xây mới. Đường sắt Việt Nam không phải là hình mẫu công nghệ, không phải là kỷ lục tốc độ, nhưng là ví dụ điển hình của sự bền bỉ. Chạy xuyên thế kỷ, chiến tranh, thiên tai, thiếu vốn, hạ tầng cũ mà vẫn chạy mỗi ngày. Đó không phải là phép màu, đó là kỷ luật, kinh nghiệm, thực địa và sự thích nghi. Nó giống như một ông lão trăm tuổi không chạy nước rút nhưng đi bộ đều mỗi ngày và chưa từng ngã. Và đôi khi trong giao thông cũng như trong cuộc sống, sự ổn định và bền bỉ lại quan trọng hơn tốc độ hào nhoáng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.